Chỉ vì bị tôm hùm kẹp một cái, cháu trai tôi nhiễm phải loại 6 khuẩn chí mạng. Lúc 3 giờ sáng, tôi lập tức kéo Đường Tuấn ra khỏi giường, đưa cậu ấy nhập viện. Nhưng sau này, khi cháu trai thi trượt đại học, nó lại trút giận lên đầu tôi. Bọn họ tấn công tôi rất nhiều, rồi đẩy tôi xuống sông. Tôi không biết bơi rồi mất. Thậm chí, để bảo vệ cả nhà cháu trai, bọn họ dựng chuyện tôi trượt chân ngã xuống nước, sau đó chiếm đoạt toàn bộ tài sản của tôi. Đến khi mở mắt ra lần nữa, tôi quay trở lại ngày cháu trai bị tôm hùm kẹp vào tay. Nó vừa ôm ngón tay bị thương vừa khóc. Cô ơi, tay cháu chảy máu rồi. Mình đi bệnh viện được không cô? Cô ơi, mình có nên đi bệnh viện băng bó không? Đi thì tất nhiên là đi được. Nhưng mà ngày mai cháu thi đại học rồi. Đến lúc đó mà băng bó, không biết có ảnh hưởng đến việc làm bài không nhỉ? Chẳng cần đến bệnh viện làm gì. Thi đại học ngày đầu tiên mà đến nơi xui xẻo đó, không phải là không may sao? Vết thương nhỏ thế này, chỉ là vết sức nhẹ do tôm hùm thôi mà. Rửa sơ qua nước là được. Vậy thì, tôi nhìn nó nắm lấy tay Đường Tuấn, dùng nước sạch qua loa rửa sơ. Suýt nữa thì tôi bật cười thành tiếng. Cứ rửa đi. Sau khi nhiễm khuẩn Vibrio vinificaceae, rửa bằng nước lạnh chỉ càng làm 6 khuẩn thâm nhập, làm bệnh nặng thêm. Tôi thật muốn xem là thi đại học xong trước hay phải cơ tay trước. Sáng hôm sau, tiếng hét của Đường Tuấn đánh thức tôi dậy. Cô ơi, tay cháu sưng lên rồi. Rất tốt. Có vẻ tình trạng nhiễm trùng đã nặng thêm rồi. Ồ nào cái gì chứ? Có gì đâu, dán miếng băng cá nhân là xong. Hồi trẻ, tay tôi đầy vết tê cóng, vẫn phải lên núi cắt cỏ cho lợn. Cháu đúng là yêu đuổi quá đấy. Mau đi thi đi. Con lề mề nữa là không kịp vào phòng thi đâu. Đúng vậy, đã 8 giờ rồi. Phải vào phòng thi trước nửa tiếng đấy. Được thôi. Đường Tuấn bĩu môi. Dù không tình nguyện, vẫn đeo cặp đi ra ngoài. Sau khi Đường Tuấn thi xong môn đầu tiên và trở về nhà, ngón tay của cậu ấy sưng tấy nghiêm trọng hơn. Lớp băng cá nhân dính chặt vào vết thương đã chuyển màu tím tái. Mẹ ơi, hay là mình đến bệnh viện xem sao đi. Đồ con hư. Đã bảo rồi, đến bệnh viện thì xui lắm, sẽ ảnh hưởng đến vận may thi cử của con. Thế giờ làm sao đây? Sưng thế này, buổi chiều con không làm bài được mất. Biết ngay là con sẽ gặp rắc rối mà. May mà trước khi thi, mẹ đã xin được thứ này. Nói rồi, bà ấy chạy vào bếp, mang ra một bát gì đó. Nhìn giống như dầu ăn, nhưng bên trên nổi lành bềnh những thứ đen xì. Đây là cái gì vậy? Đây là cho hương mẹ đặc biệt xin cho con đấy. Đừng sợ, hồi xưa ở quê, bọn mẹ đi cắt cỏ, bị thương chỉ cần bôi dầu cải là khỏi. Nó còn diệt khuẩn nữa đấy. Con không tin thì hỏi cô con đi. Đường Tuấn nhìn tôi cầu cứu. Tôi mỉm cười nói, cô học toàn lý thuyết trong sách vở thôi. Chị dâu có nhiều kinh nghiệm sống hơn cô mà. Nghe chị ấy đi. Dầu cải bôi lên vết thương nhiễm trùng á. Đúng là trò cười, mấy cái mẹo dân gian vô dụng. Con cả cho hương nữa. Đúng là không sợ ngộ độc trì mà. Nhưng chị dâu lại chẳng để ý. Chị ấy học vấn thấp, luôn ghen tị với tôi là người học đại học. Hiếm khi tôi công nhận mình không bằng chị ấy. Chị ấy vui sướng ra mặt, cầm tay Đường Tuấn, bôi cái thứ đen xì đó lên vết thương của cậu ấy. Nghe mẹ đi, mẹ sống mấy chục năm rồi, không lẽ hại con được sao? Kỳ thi đại học là chuyện quan trọng nhất đời người. Con cố chịu đựng ngày cuối cùng này là được. Chịu khổ mới thành tài, mới hơn người khác được. Vì trường đại học hàng đầu 985 của con, hãy cố gắng hết sức vào phút cuối nhé. Không biết có phải do tác động tâm lý không? Sau khi bôi lớp dầu cho hương, Đường Tuấn không làm ầm lên nữa. Nghỉ trưa xong lại tiếp tục đi thi. Đến chiều tối, tôi và chị dâu căn giờ, rồi ra ngoài đón Đường Tuấn vừa thi xong. Nhưng khi chúng tôi còn chưa tới nơi, đã nghe thấy một số phụ huynh bàn tán. Có phải do áp lực thi cử quá lớn mà căng thẳng đến ngất xỉu không? Áp lực gì mà áp lực? Nghe nói là bị nhiễm trùng gì đó. Lúc khiêng đi, mù từ tay cậu ta chảy đầy, ướt hết bài thi. Chảy cả mù à? Nghiêm trọng thế sao? Phụ huynh kiểu gì vậy? Vô trách nhiệm thế. Con sắp thi đại học mà còn không đưa đi khám.
Thôi đừng mắng nữa. Tôi sợ lát nữa biết người ngất xỉu là Đường Tuấn. Chị tức đến chết mất. Đừng khoe khoang nữa. Tôi chăm sóc con mình kỹ lắm. Trước kỳ thi, sợ con áp lực quá. Tôi còn mua hẳn tôm hùm yêu thích cho nó ăn. Hesi, không biết phụ huynh của cậu bé kia nghĩ gì nữa. Chảy mù đến mức đó mà không đưa đi bệnh viện. Nhưng nhìn theo hướng tích cực, có một thí sinh rời cuộc chơi, thì con mình lại bớt đi một đối thủ cạnh tranh, phải không? Ha ha. Chị dâu của tôi ăn nói vô tư. Nhưng câu kiểu hạ hê thế này vừa nói ra, người đang tám chuyện với chị lập tức nhìn chị với ánh mắt khác lạ. Nhà nào cũng có con thi đại học. Chị nên nói ít những câu kiểu hả hê như vậy đi. Tích chút phúc đức cho con nhà chị. Chị dâu tôi vốn không chịu được ai chỉ trích. Nghe vậy lập tức nổi cáu. Liên quan gì đến cô? Con tôi học giỏi lắm, là học sinh xuất sắc đang nhắm đến trường 985. Tôi không cần tích đức gì cả. Tôi không cần tích đức gì cả. Là cái thứ gì chứ mà dám dạy tôi cách làm người? Chị dâu còn chưa nói hết những lời lầm bầm tức tối, thì giáo viên chủ nhiệm của Đường Tuấn đã chạy đến với vẻ mặt đầy mồ hôi. Chị là mẹ Đường Tuấn phải không? Cuối cùng cũng tìm được chị. Mau đi bệnh viện với tôi. Con trai chị ngất xỉu rồi. Thầy đang nói gì mà xui xẻo vậy? Con trai tôi đang thi đại học mà. Sao lại ngất được? Con trai chị bị thương ở tay. Vết thương bị nhiễm trùng, mủ chảy ra đầy tay. Nhìn thấy những vết máu mủ ấy, nó ngất ngay tại chỗ. Khi chúng tôi đưa nó đến bệnh viện, nó còn đang sốt cao. Cái gì? Ý thể là đứa ngất trong phòng thi đó là con tôi sao? Giáo viên chủ nhiệm ngập ngừng, cuối cùng vẫn gật đầu. Đám đông xung quanh ồn ào hẳn lên. Thì ra chị chính là phụ huynh vô trách nhiệm đó. Đấy, tôi đã bảo rồi. Phải tích đức cho con cái. Không được nói những lời hả hê. Phụ huynh kiểu ngang ngược thế này. Chả trách con trai lại bị thương vào đúng ngày thi. Mà chị cũng không biết. Chị dâu tôi, người luôn trọng sĩ diện và cứng đầu. Dù bị người ta mắng như thế, vẫn không tin. Ngược lại, chị lập tức chỉ thẳng vào giáo viên chủ nhiệm mà mắng. Tôi không tin, trường học các người tệ hại. Giáo viên các người cũng vậy, con trai tôi khỏe mạnh. Chỉ là bị tôm hùm kẹp tay một chút thôi. Sao mà ngất được? Sao mà chảy mủ? Chắc chắn phòng thi không sạch sẽ. Đồ bẩn thỉu nào đó làm con tôi bị nhiễm trùng. Tôi sẽ kiện các người. Kiện lên sở giáo dục luôn. Lời chị càng nói càng mất kiểm soát. Xung quanh đã có người lén lấy điện thoại ra để quay lại hành sáu kỳ cuộc này. Tôi vội vàng lùi ra xa một chút, không muốn bị quay chung với chị dâu, để rồi bị mắng trên mạng. Chỉ có giáo viên chủ nhiệm là sốt ruột đến mức đổ cả mồ hôi. Mẹ Đường Tuấn là học sinh tôi yêu quý nhất. Nó gặp chuyện như vậy, tôi cũng đau lòng như chị. Chị bình tĩnh lại đi. Có gì để chúng ta gặp bác sĩ rồi nói tiếp. Tôi không tin. Các người chỉ muốn lừa tôi rời khỏi trường, dọn sạch hiện trường, để phi tang chứng cứ hại con tôi. Chị dâu hoàn toàn không chịu nghe, thậm chí còn làm loạn lên. Vừa nói, chị ta còn định kéo đứt hàng rào cảnh giới để lao vào phòng thi. Nếu phụ huynh này phá rối trật tự kỳ thi, hậu quả nghiêm trọng. Không chỉ chị sẽ bị xử lý, mà kết quả thi của toàn bộ học sinh trong khu vực cũng bị ảnh hưởng. Đám phụ huynh vốn đang đứng xem và quay phim, nghe đến đây liền bỏ điện thoại xuống mà lao đến kéo chị dâu tôi lại. Con chị bệnh thì đưa đi bệnh viện chứ. Làm liên lụy con chúng tôi làm gì? Nhà chị không thi nữa thì mặc kệ. Con tôi vẫn phải thi. Con tôi còn là học sinh thi lại đấy. Nếu bị hủy kết quả vì chị, tôi đánh chết cả nhà chị luôn. Đồ vô tâm vô đức. Chị định thông đồng với trường để bắt nạt mẹ con tôi à? Được thôi, hủy thì hủy. Con tôi không thi được, con các người cũng đừng mơ thi. Vừa nói, chị ta liền lao thẳng về phía hàng rào cảnh giới của kỳ thi, có vẻ muốn liều mạng với tất cả mọi người.